Si Đi Thơ Ghen của tác giả bác sĩ Lê Trọng Kim. Kính thưa quý vị và các bạn yêu thơ, ghen, một từ rất ngắn gọn nhưng ẩn chứa biết bao nhiêu những suy tư, đau buồn, khổ lụy, giang dở của những cuộc tình và cuộc đời. Ghen chỉ có một góc nhỏ của sự dễ thương và nũng nịu, khi là những lời hờn mát chút thôi rồi cười vui trở lại nếu sự nghi ngờ là không đúng, không chính xác, hay như để nhắc khéo người mình yêu thương nếu có lạc lối thì hãy quay đầu trở lại. Đành rằng khi yêu thì ai cũng ghen, và ai đã yêu thì ít nhất một vài lần cái ý tưởng ghen cũng lãng vãng ở trong họ. Ái tình muôn thuở vẫn hay ghen, không ghen tình ấy đến hồi đen. Hai câu thơ trích trong bài Ghen Năm. Nhưng ghen là để giữ người mình yêu thương, chứ không phải để đẩy người mình yêu thương ngày càng ra xa mình. Bởi lẽ nếu ta không còn yêu thương nữa thì hà tất phải ghen cho khổ tâm mệt trí, mà có khi lại dễ sinh ra những chuyện đau lòng làm tổn thương nhau. Đúng như lời thơ của tác giả, những lúc đang ghen lòng như lửa cháy hết rơm rồi mới nghĩ suy. Khi ghen mấy kẻ còn sáng suốt, vì giận bao người phải chia ly, trích trong bài Ghen Năm. Người đời thường hay nhắc đến một mẫu người ghen tuông điển hình trong truyện Kiều là Hoạn Thư. Ghen là một thuộc tính của tình yêu. Cơn ghen là một trong những cơn bốc đồng cuồng nhiệt nhất hầu như có trong rất nhiều người. Xã hội vì ghen và bao gia đình phải tan đàn xẻ nghé. Bao nhiêu con trẻ phải bơ vơ côi cút, không bút mực, không nhà thơ, nhà văn nào diễn đạt cho hết được mọi trạng thái và hành động khi ghen. Và cũng không ai có thể thống kê hết được những hậu quả không lành do ghen gây ra. Và đây là một tập thơ rất đặc biệt với tựa đề chỉ một từ ghen. Tập thơ này do nhà xuất bản Văn hóa Văn nghệ Thành phố Hồ Chí Minh phát hành năm 2017. Sau đây chúng tôi xin giới thiệu một số bài thơ trong tập thơ Ghen với các giọng diễn ngâm Đức Tâm, Kim Luyên, Ngọc Quang, Thu Thủy, Phạm Thạch và Thủy Dương. Em nói thế, em có biết không, là em rũ cả những tơ lòng. Sao em quên cả trời thương nhớ, một thuở cùng nhau yêu hết lòng. Bài thơ Ghen Một. Bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm. Em nói thế, em có biết không, là em rủ cả những tơ lòng.
sao em quên cả trời thương nhớ một thuở cùng nhau yêu hết lòng. Anh nhớ ngày em nói yêu anh, trăm lần em nói chỉ yêu anh. Anh hỏi lại em nghĩ kỹ, em nói ngàn lần chỉ yêu anh. Rồi tình thắm đậm mỗi ngày thêm, tha thiết bên nhau mãi ấm nồng. Anh có gì đâu em hờn trách, xin em cứ nói chờ im lòng. Anh vẫn yêu em chỉ một lòng, yêu em yêu mãi chẳng thay lòng. Sao em nỡ nói lời cay đắng, em biết là anh, em biết là anh đã nạt lòng. Có phải là em chỉ nói đùa, hay em hờn giận nói cho vừa? Sao ta có thể là lời cuối, để cả hai lòng sẽ khổ đau? Em nói là em vẫn hay mơ, trong mơ em bảo anh đợi chờ. Đi đâu anh chờ xa em nhé, đừng để em buồn phải bơ vơ. Anh biết là em rất yêu anh, yêu như cây chẳng muốn xa cành. Hay em nghi ngại anh chẳng tròn, dần rồi nên lòng đã hận anh. Chẳng có gì đâu, chẳng có ai, tình anh sẽ mãi không phôi phai. Trong trái tim hồng anh chỉ một, chỉ có em thôi. Suốt tháng ngày đừng nói quên anh, đừng nói xa, để rồi mắt lệ lại chan hòa. Đừng nói hết yêu rồi tức tưởi, để rồi anh thấy lệ em xa. Anh đã yêu em đã khắc sâu, còn đây nguyện vẹn thuở ban đầu. Tình em nóng ấm anh ghi nhớ, em hãy yên tâm, chứ em hãy yên tâm chớ khổ sâu.
Nghệ sĩ Thu Thủy sẽ gửi đến quý vị bài thơ Ghen Ba. Anh không có chia tình cho ai cả, tình trong anh chỉ một sẽ không hai. Sao em nghĩ là anh bắt hai tay? Oan anh lắm, lòng anh luôn chỉ một. Chỉ có em thôi, suốt tháng năm dài anh vẫn thế, lòng anh luôn vẫn thế, vẫn yêu em và yêu mãi đắm say. Anh không có, không chia tình ai cả. Nếu có những bông hồng ở trong thơ thì chỉ là những nàng thơ anh đó, là hình bóng em hiện lại trong thơ để anh viết những vần thơ thương nhớ. Cũng có khi là tình đáng đau khổ, là lúc em dần dội mấy hôm liền, anh vụ về em vẫn mãi triền miên, phải lâu lắm em mới cười trở lại. Thế đấy em, anh vẫn tròn một lòng, chỉ một bóng hồng trong tim đỏ thắm, là anh yêu em tình mãi ấm nồng. Anh chia tình ai nữa. Một chút và chỉ một chút thôi, một chút chua cay cũng đau sầu, chút lòng giận dỗi cho thêm nhớ, một chút buồn rồi sẽ lại thôi. Những câu thơ dễ thương trong bài Ghen Năm, bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thùy Dương. Chỉ một chút thôi, một chút chua cay cũng đau sầu, chút lòng dần dội cho thêm nhớ, một chút buồn rồi sẽ lại. Được trên đường trại nhựa em sẽ là đâu mãi chỉ em đêm, chút như thiếu lửa cho lòng lạnh rồi lại bùng lên sẽ ấm. Chút gió rung cây để nao lòng, đừng nhiều gió nữa sẽ bão giông. Chút cay chút đắng cho
đừng đắng cay nhiều, lưỡi sẽ ái tình muôn thuở vẫn hay ghen, không ghen tình ấy đến hồi đen, ghen để thấy lòng luôn muốn giữ, đừng ghen như để đẩy xa. Những lúc đang ghen lòng như lửa cháy hết rơm rồi mới nghỉ suy, khi ghen mây kẻ có nơ sang suốt, vì dần bao người phải chia. Vì tình yêu vốn ngọt bùi, cố giữ cho tình mãi còn vui, chẳng còn vui nữa là tình chết, đừng đổ cho mình số hầm. Sắc màu tình ái vốn vui tươi, đừng làm cho tắt hết tiếng cười, nếu đã không có gì cứu vãn mới đành gạt lệ, mới đành nhìn trời em cũng la, bảo rằng mây trắng mới bay qua, có nhắn với anh điều chi vậy? Bài thơ Ghen Sáu qua hai giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Kim Luyên và Ngọc Quang. Anh đứng nhìn trời em cũng la, bảo rằng mây trắng mới bay qua, có nhắn với anh điều chi vậy? Em thấy như anh cũng ngỏ lời. Gió đến bên anh chỉ nhẹ khua, em nghe cây lá chẳng chi lùa, có gì mà thấy anh chú ý, em thấy như anh cũng đã đùa. Trong vườn anh cứ bước chân đi, sao phải thẫn thờ cứ nghĩ suy, có phải ngoài kia bên khóm trúc có người đang đợi rủ anh đi? Có cô nào mới lơ ngơ, thôi đừng giải thích chi thêm nữa, đừng nói là anh đứng làm thơ.
làm thơ sao lại đứng chơ vơ, cứ mãi ngu ngơ cứ vật vờ. Như ai đang lấy hồn anh vậy, em biết là anh khéo ấm. Mà ghen với trời mây, với hết người ta đến cỏ cây. Thế lúc anh ra ngoài nghĩ địa, em ghen với cả xác bên mồ. Ghen thế làm sao sống được yên, dẫu biết là em yêu rất nhiều. Và anh cũng thế, em đã biết. Yêu hết cả lòng trọn nghĩa. Chẳng có bao giờ anh dám phiêu, suốt bao năm tháng chỉ yêu chiều. Chắc em cũng biết, em cũng hiểu. Sao lại ghen chi để khổ. Giận rồi nhé, không còn nhìn nhau nữa, quay mặt đi và không nói lời nào. Bài thơ Ghen Bậy. Bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thu Thủy. Dần rồi nhẹ, không còn nhìn nhau nữa, quay mặt đi và không nói lời nào. Ôi xem này, nước mắt đã tuôn trào, vẫn không nói vì lòng đã bất nghẹn. Nín đi em, anh buồn một chút thôi, không hề ghét và vẫn thương nhiều lắm. Đừng khóc nữa, lòng anh thêm rối rắm. Tình vẫn đây không vơi chút nào. Anh đây, anh đang đứng đây này, em quay lại và cười lên đi nhẹ. Anh đang đợi để lau khô nước mắt, ta cùng cười và tay nắm chặt tay. Cần em cười lên thôi em hỡi, là bao điều dần dội sẽ tan ngay. Và chỉ cần
tay nắm lấy bàn tay là lòng sẽ cùng nhau như ấm lại. Anh về trị, em đã hết nụ cười, em nghi ngờ nên đã hết vui tươi. Đừng như thế anh buông lòng em hỡi, những chuyện đời đâu phải đúng mười mươi. Hình như em đã hơi ghen, thấy anh như đã lắm phen thở dài. Bài thơ Ghen Hình Như Mười, bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Phạm Thạch. Hình như em đã hơi ghen, thấy anh như đã lắm phen thở dài. Vò đầu bóp trán kéo tay, giống như anh đã bị ai phụ tình. Hình như anh có nhân tình, cớ sao viết mãi thơ tình gửi trao. Lại còn thơ rất dạt dào, người đi người đợi ngọt ngào nhớ. Hình như anh đã phải lòng, suốt ngày như mãi ngóng trông một người. Hình như anh cũng hay cười, cười đi cười lại với người. Hình như anh cứ ngẩn ngơ, vẩn vơ vơ vẩn, vật vờ nhớ ai. Sao anh cứ mãi đêm ngày như là đã quá đắm say ai rồi. Em ơi anh đã có rồi, có nàng ở mãi đây rồi cùng anh. Sáng chiều trưa tối năm canh, nàng thơ ở mãi cùng anh. Xin em những lúc lòng đau, cũng đừng nên nghĩ hết rồi nhé em. Bài thơ Ghen Xin Em 8, bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm. À,
xin em một chút dịu em, để khi sóng gió vần em cửa nhà. Xin em một chút vì ta, dẫu khi giận dỗi cũng là của nhau. Xin em những lúc lòng đau cũng đừng nên nghĩ hết rồi nhé em, dẫu khi mưa bão suốt đêm, ngày mai trời cũng sẽ êm. Em à, xin đừng rũ bỏ tình ta, thương vào đâu dễ, dứt ra khó tìm. Đừng làm cho khổ trái tim, để tim dị máu khó lành em ơi. Trăm năm khi đã nguyện lời, chẳng còn thay đổi, đổi dậy được đâu. Yêu còn nghĩa cả tình sâu, phải đâu như áo qua đầu, qua đầu cứ thay. Dáng lụa là anh xem chỉ vải chẳng là da, dù cô có đẹp bao nhiêu nữa cũng chỉ là tranh, cũng chỉ là. Bài thơ Em và Tranh với sự trình bày của nghệ sĩ Kim Luyên. Trong tranh dáng lụa là anh em chỉ vải chẳng là da, dù cô có đẹp bao nhiêu nữa cũng chỉ là tranh, cũng chỉ là. Đẹp thanh thanh sáng mượt mà, thơm từ suối tóc đến làn da, thương nhau từ lúc mình còn trẻ đã thấy hương thầm dẫu. Rồi ta mỗi lúc biết nhiều ra, chất ngất yêu thương mãi đậm đà, ấm áp bao ngày đầy luyến nhớ, nồng nàn tha thiết chẳng phôi pha. Oh.
chi vô giác chỉ xem qua. Còn em trăm thứ đều là thật, duyên dáng yêu kiều rất thướt tha. Nên dẫu anh nhìn trăm người đẹp cũng chỉ là tranh chẳng nghĩa gì. Em đừng ghen với người trong ảnh, cô ấy và anh chẳng có chi. Một chút thôi, rồi mình không giận nữa, dặn với lòng như thế nhé em ơi. Bài thơ Nhớ Nhé Em. Bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Ngọc Quang. Nhớ nhé em, giận chút rồi thôi nhé, chớ nên nhiều và hãy để mau qua. Tình đang thắm đừng để phải xót xa, tình phai nhạt là tình như sắp chết. Một chút thôi rồi mình không giận nữa, dặn với lòng như thế nhé em ơi. Và khi giận mình đừng cho thêm lửa, cố nén lòng cho lửa chóng tàn rơi. Ta vẫn thương sao không thể nhịn nhường, mình chẳng phải mỗi ngày luôn chia sẻ những vui buồn và tất cả đau thương. Lúc giận hờn là ta nên nhớ lại, nếu anh hư không cười với em trước thì xin em hãy cười trước với anh, và hãy nhìn bằng ánh mắt long lanh. Khó lắm đây, nhưng sẽ là thuốc chữa, là chỉ thương một thứ không là gì. Và tay em nếu như anh chưa nắm thì đừng chờ em hãy nắm anh đi. Anh sẽ thấy thương em trào lên ngực, và nếu anh chưa ôm em vào lòng, em đừng ngại hãy hôn anh lên má. Em hãy tin anh đã rất chờ mong, và như thế làm sao hờn trách nữa.
giận một chút thôi, đừng dài thêm nhé. Đừng một giờ mà chưa thể cười nhau. Chớ để cả ngày là đau lắm đó. Và đêm về là lúc phải có nhau. Trời đã cho ta chẳng bỏ ta, của ta cũng có sẵn nơi nhà. Kể ai xinh đẹp nơi đường phố, ta sẽ về nhà có của ta. Bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm. Trời đã cho ai chẳng bỏ ta, của ta cũng có sẵn nơi nhà. Kể ai xinh đẹp nơi đường phố, ta sẽ về nhà có của ta. Của ta nào có kém chi ai, dáng liễu mày thanh cũng chân dài, da trắng má hồng tình nồng thắm, là ta đã tròn từ bao ngày. Ta về có sẵn một hàng ngá, nâng niu yêu kiều cũng thướt tha. Người đã cùng ta bao năm tháng yêu thương, ngây ngất mãi đậm đà. Chẳng gì phải ngắm của người ta, dẫu đẹp bao nhiêu cũng chẳng là. Đẹp dáng đẹp hình chưa chắc đẹp, của ta ta biết rất mặn mà. Vậy nhé ta ơi, phải nhớ là có rồi hãy quý chớ nhìn xa. Hạnh phúc bên mình ta nhớ giữ, hạnh phúc bên mình ta nhớ giữ, chẳng nên nhìn ngắm, chẳng nên nhìn ngắm ở đâu xa. Tiếng của ai thì thầm với ngàn cây ngọn cỏ, tiếng của ai rất rõ vang đến tận trời cao. Bài thơ Nguyện Cầu Một, bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thu Thủy. Tiếng của
ai thầm thì với ngàn cây ngọn cỏ, tiếng của ai rất rõ vang đến tận trời cao. Lời của ai nguyện cầu trời xanh kia có thầu, đừng để ai đau sầu. Tình nhân ơi có thầu, lời nguyện cầu năm nào người có còn chờ đợi. Tình ơi đừng vơi vời, có biết người nôn nao. Biển ơi đừng lặng sóng, sóng ơi cứ dạt dào, đừng để bờ chờ thỏa nguyện cầu háo hức và chờ đợi với tình nồng thêm sâu. Phật ở trên cao có thấu không? Lời con cầu nguyện giữa thinh không, cho con ước được tròn duyên nợ. Bài thơ Lời Nguyện Cầu 2 qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thùy Dương. Con cầu nguyện giữa thinh không, cho con ước được trọn duyên nợ. Con trẻ theo người vạn kiếp hãy cho con trọn kiếp này bên người con đã trọn yêu say. Dẫu Phật bắt con về trên ấy, con cũng xin ông hoạn kiếp này. Con sẽ không Phật kiếp này, dẫu là con có phải đi đày, con xin chịu cả muôn hình phạt để được cùng người con đắm say. Nếu như người dân, nếu người dân không cho về nữa, cũng đành con sẽ chẳng kêu ca. Một kiếp này thôi con cũng đủ, con đành như thế để chẳng Phật có biết không, ở dưới đây trần gian vui sướng nhất là yêu
nhà cao vườn rộng ăn ngon miệng chẳng bằng những lúc được yêu nhiều. Vì thế nếu con về với Phật chắc sẽ không yêu được nữa đâu. Chắp tay trước Phật có câu nguyện, xin Phật cho con thỏa nguyện. Chúa ở trên cao thấy em hiền, em còn thêm đẹp lại thêm duyên. Bao điều em ước người nghe cả, bài thơ nguyện cầu năm qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Phạm Thạch. Chúa ở trên cao thấy em hiền, em còn thêm đẹp lại thêm duyên. Bao điều em ước người nghe cả, chắc sẽ cho em thỏa ước nguyện. Trước đấng tối cao em nguyện cầu, điều em mong ước có gì đâu. Yêu thương khăng khít duyên nồng thắm, hai trái tim tình mãi có nhau. Tim em thắm đỏ rất tươi hồng, nếu đã yêu ai em một lòng, ai sẽ cùng em tình kết tóc. Chắc đời hạnh phúc thọa chờ mong, em là thục nữ chốn trần gian, mắt đẹp môi xinh dáng dịu dàng, suối tóc đen huyền lòng như tuyết, đẹp người đẹp nết giữa nhân gian. Vì chốn nhân gian lắm não phiền, cúi đầu em nguyện đấng thiêng liêng. Nhưng trong mọi thứ em như đủ, anh thấy đời em sẽ tựa khấn nguyện. Em ơi giấc mộng lành với niềm hạnh phúc Chúa giáng sinh, bài thơ nguyện cầu 6 với giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Kim Luyên. Khấn nguyện em ơi giấc mộng lành với niềm hạnh phúc
Chúa Giáng sinh, cho ta ấm áp mùa đông lành và thỏa niềm mơ giấc mộng tình. Những giấc mộng tình với gió đông càng thêm khao khát để cho lòng mưa rơi tuyết đổ, lòng càng ấm bởi ở bên trong có lửa hồng. Lửa lòng sưởi ấm cả trăm đông và cả bốn mùa chẳng bão giông. Có lửa lòng ta luôn ấm áp, là tình như mãi chẳng long đong. Hãy giữ lòng ta ngọn lửa yêu, lửa tình trăm thứ vẫn yêu chiều. Không còn gió lạnh, không còn tuyết, cho dẫu đông về chỉ hãy giữ cho tình ngọn lửa thiêng với ai tha thiết một tình duyên, không cần biết đến trời đông lạnh đã có lửa lòng sẽ sưởi. Ngồi tính chuyện uyên ương, ước ao sẽ được chung đường cùng ai. Bài thơ Thầm Ước qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thùy Dương. Em ngồi tính chuyện uyên ương, ước ao sẽ được chung đường cùng ai. Cùng ai trong tháng năm dài, yêu thương khăng khít ngày ngày bên cho sóng gió ba đào, thuyền tình vẫn cứ lướt ao dằm khơi. Biển tình lắm kẻ chơi vơi, em ao ước được trọn đời đẹp mơ. Ngồi em ước tình duyên, tình quấn em sẽ eo
là tròn duyên sau này. Chẳng cần đẹp nhất giang trai, chỉ cần có được lắm tài giỏi. Chẳng cần phải lắm giàu sang, chỉ cần tròn trai tim vàng cháu em. Tình người sẽ mãi êm đềm. Em mê như lắm ấm êm chẳng sai lời, như đôi chim ấy suốt đời vì nhau. Em ngồi tính chuyện mai sau, trong năm em sẽ dạt dào. Đừng rời nhau anh hỡi, nắm tay nhau và siết chặt tay nhau. Bài thơ Trên lối mộng một qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Ngọc Quang. Trên lối mộng đừng rời nhau anh hỡi, nắm tay nhau và siết chặt tay nhau. Đừng đắm đuối khi lửa tình mới cháy, rồi tắt dần, rồi lại sẽ tàn mau.
Nếu biết rằng tình đã rất say mê, đã ngất ngây và như cùng tan chảy, ta sẽ cháy mãi trong nhau anh nhé. Và chạy đến tận cùng của bên mê. Anh đã nói và lòng em đã nói, không có gì cản nổi bước ta đi, và không gì có thể sẽ chia ly. Nắm tay chặt cùng nhau ta bước tới. Nhớ nhé anh, đừng để phải rời nhau. Trên lối mộng không gì ngăn cách nổi. Khi đã hứa cùng nhau ta chung lối, gian khổ nào cũng sẽ mãi có nhau. Những yêu thương sẽ xóa những đau buồn, những âu yếm sẽ luôn làm nồng ấm. Dẫu cho trời có đổ lắm mưa tuôn, lửa trong ta vẫn luôn là bùng cháy. Nghệ sĩ Đức Tâm và Kim Luyên sẽ gửi đến quý vị và các bạn bài thơ Mộng Thường. Xưa đặt tên em một chuyện tình nhân gian, thuở ấy lắm điêu linh. Nước non tràn ngập trong binh lửa, giang dở tình em bởi chiến chính. Người đi ở phương xa, em ở lại nhà nhớ thiết tha. Bom đạn xung pha, người vẫn sống. Quê nhà thương nhớ em lại xa. Mọi mòn chờ đợi, mọi mòn lo, bệnh đến với em đã chẳng ngờ. Khi người về lại em đã mất giang dở tình nồng. Chết ước nở lòng người lắm xót xa, tình thắm ước mơ là bình dị, mộng thường thế cũng đã phôi pha. Nay
đặt tên em Áng Thơ Tình. Em yêu người ấy hết cả tình, mong ước chung đôi đời chỉ thế, nào ngờ duyên kiếp lại lênh đênh. Tình đã nhạt phai, người cách biệt, em chờ đã lắm nỗi niềm riêng. Trăng khuya xê bóng còn thao thức, thương xót cho đời đã lỡ duyên. Lời người ngày trước hãy còn đây, một thuở tình người lắm đắm say, để rồi bội bạc bay theo gió, để hận trong em, chứ để hận trong em suốt tháng ngày. Gió đã về rồi, gió đến đây, lá vàng rơi rụng buổi chiều nay. Mùa thu đang đến, lòng thầm tiếc, một thuở xuân thì em với cũng rất thương, mong thương cho những cặp uyên ương. Yêu thương chỉ ước đời chung lối, sao lại lỡ lỡ làng mang vết thương. Trên lối mộng mình đi hoài em hỡi, khi đã chung mộng ước một cuộc đời, bao năm tháng ta sẽ chẳng thay lời, vẫn tha thiết và nồng nàn em hỡi. Bài thơ Trên lối mộng 2. Bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thu Thủy. Trên lối mộng mình đi hoài em hỡi,
khi đại chúng mong ước một cuộc đời. Bao năm tháng ta sẽ chẳng thấy lời, vẫn tha thiết và nồng nàn em ơi. Trên lối mộng không tính bằng năm tháng, bằng một đời cho tròn nghĩa tình nhau. Trên lối mộng đừng để phải thương đau, chỉ năm tháng rồi tình như phai nhạt. Mộng chung đường đâu dễ để có nhau, ta chung bước cùng nhau cho đến hết. Từ buổi đầu cho đến mãi về sau, cùng khổ cực và cùng nhau vui sướng. Nếu đã chọn cùng nhau trên lối mộng, là chung nhau một mộng ước cho đời. Nếu một mai mộng ấy vẫn xa vời, thì còn lại thiên thu tình vẫn đẹp. Trên lối mộng bao người còn giữ được, dầu đau thương cũng khẳng khít cam lòng. Và dù đời chẳng thể được như mong, thì tình ấy vẫn nguyên màu tươi đẹp. Đến đây xin khép lại những trang thơ với tựa đề Ghen của tác giả bác sĩ Lê Trọng Kim với sự tài trợ của cô Ni Trân Huynh. Xin tạm biệt quý vị và các bạn yêu thơ. Chúng tôi xin giới thiệu tiếp những trang thơ trong tập thơ Ghen của tác giả bác sĩ Lê Trọng Kim. Anh chỉ ước một điều thôi em hỡi, không ước nhiều rồi em lại dễ quên. Bài thơ Anh Ước với sự trình bày của nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm. Anh chỉ ước một điều thôi em hỡi, không ước nhiều rồi em lại dễ quên. Anh chỉ ước một điều này
nhất ta yêu nhiều và yêu mãi vững bền. Nhớ nhé em từng ngày yêu tha thiết và vạn ngày tình mãi sẽ không phai. Dẫu cuộc đời có trăm đổi ngàn thay, ta vẫn thế tình nồng không phai nhạt. Và như thế là như có tất cả, có tình yêu ta sẽ có ấm nồng, có chung già là một đời san sẻ và chung lòng ta thỏa những cơ mong. Đời không khổ khi mình cùng chung lối, tình không buồn khi chung bước ta đi. Em biết rồi, tình khổ là chia ly, đời đau lắm khi yêu mà thành ghét. Thế nhé em, chỉ yêu là đủ cả, khi yêu nhiều là tất cả vì nhau. Sẽ không hờn đến độ phải xa nhau, buồn một chút là mau vui, buồn một chút là mau vui trở lại. Nghệ sĩ Kim Luyên sẽ gửi đến quý vị và các bạn bài thơ Tình Nồng Thắm. Còn tình nào nồng thắm thế đâu em, yêu tha thiết với hai lòng say đắm. Anh là thế và em anh cũng biết, ngàn lần yêu anh biết rất êm đềm. Thắm đỏ em đợi chờ, trong mắt em là một trời nhung nhớ. Anh cũng thế và ta đang chờ đợi, còn gì vui bằng tình trọn ước mơ. Tiếng lòng ta sẽ mãi có trong nhau. Anh bắt nhịp, em hãy hát theo nào. Ta sẽ thế mình hòa cùng chung nhịp. Mùa thu này lá vàng không rơi rụng, những thu buồn sẽ mãi đã đi xa.
và những mùa đông cũng không còn lành. Ngọn lửa tình rực cháy ở trong ta. Nhớ nhé em, chúng mình cùng thắp lửa, lửa trong anh và ngọn lửa trong em. Ta giữ cho sáng mãi suốt ngày đêm. Tình chỉ đẹp khi mãi là hai nửa. Bài thơ Em là tất cả, tác giả viết: Em là tất cả chỉ em thôi, chỉ có em thôi anh đủ rồi, sẽ chẳng mon men cùng ai nữa. Em là tất cả đấy em ơi. Bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Phạm Thạch. Em là tất cả chỉ em thôi, chỉ có em thôi anh đủ rồi, sẽ chẳng mon men cùng ai nữa. Em là tất cả đây em ơi. Nói với em yêu anh nhớ lời, yêu em mãi chẳng sai lời, chẳng còn vương vấn cùng ai nữa. Ta sẽ suốt đời trọn lửa đôi. Em vẫn yêu anh với cả lòng, anh như đã thỏa nỗi chờ trong tình em, anh biết luôn nồng ấm mỗi phút mỗi giờ thỏa ước mong. Nói với em yêu đừng nghi ngờ, em là tất cả với anh đây. Đừng buồn, đừng nghĩ xa vời vời, anh vẫn bên em, tình vẫn đầy. Anh vẫn yêu em như những ngày, những ngày nồng thắm thuở yêu say. Cho dấu sau này em tàn tạ, anh vẫn một lòng chẳng đổi thay. Bài thơ Nụ cười em, tác giả đã viết: Nếu một ngày nụ cười em theo gió hay theo mây bay khắp bốn phương trời, anh sẽ đi, đi khắp cả bầu trời để tìm lại nụ cười em tươi thắm. Bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thùy Dương.
sẽ đi đi khắp cả bầu trời để tìm lại nụ cười em. Nếu nụ cười em chìm vào trong biển, đại dương nào anh cũng lục kiếm tìm. Nụ cười em anh đã khắc trong tim, anh sẽ kiếm đem về anh trả lại. Anh đã biết ngàn lần, anh đã biết, anh đã biết ngàn lần, anh đã biết mất nụ cười làm mất cả trái. Cũng biết ngàn lần, anh cũng biết không nụ cười là khô heo trái tim anh. Vì thế em ơi, xin em hãy giữ bao nụ cười em cố giữ cho. Có biết những tính lên bạo dữ khi buông lời hay buông bỏ nụ cười. Cười lên nhẹ dẫu có điều không ý, cười lên rồi toại ý đến không ngờ. Chẳng bao giờ có tình đẹp như mơ khi hai kẻ không còn cười nhau nữa. Khi hai kẻ không còn cười nhau nữa, chẳng bao giờ có tình đẹp như bài thơ Thương Từ Bàn Tay Em. Bài thơ này qua sự trình bày của nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm. Chiều về chưa đến cửa nhà, đã nghe đậm đà mùi thơm. Rõ là một bữa ngon cơm, nghe như quen lắm cơm nhà ta đây. Chiều về chưa đến cửa nhà, đã nghe như có chứ đậm mà đà mùi thơm. Rõ là một bữa ngon cơm, nghe như quen lắm mà cơm nhà ta đây. Bàn tay thương lắm bàn tay, bàn tay thương
lắm là bàn tay. Bàn tay ai đã suốt ngày loay hoay, bao năm vung vẹn cho đây, chăm lo mọi thứ từ ngày có anh. Yêu từ thuở mới đầu xanh, bàn tay ấy đã rất xanh nấu ăn. Yêu em qua món bánh lăng, yêu em qua món canh măng đậm đà. Yêu em yêu em qua món cháo gà, cháo thì thơm phức gọi gà giòn ngon. Yêu từ những việc còn con, bát cơm canh mướp mà ngon đậm mà đà. Nhìn em ánh mắt thiết tha, hơn trăm con mắt nhà hàng, nhà hàng mời anh. Người ấy cùng tôi suốt cả đời, yêu thương rất mực chẳng sai lời. Tào Tần nội trợ chăm quán xuyến, tất cả vì tôi mãi thế thôi. Bài thơ Người ấy qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Kim Luyên. Mực chẳng sai lời. Tào Tần nội trợ chăm quan xuyến, tất cả vì tôi mãi thế. Hỏi người ơi có thích vui, người rằng chỉ muốn thấy tôi vui. Khi tôi vui thú là người cũng như cũng cùng vui. Hết ngậm ngùi, tôi bảo người ơi cứ mặc con, mà người như mãi cứ lo toan. Bao giờ cũng thấy con còn bé, dù chúng lớn rồi đã đủ khôn. Người lo tất cả việc trong ngoài, tất bật không ngừng ít nghỉ tay. Đôi lúc lòng tôi như thấy tôi nhìn người mà thấy như mình sai. Nhưng người vẫn thế, vẫn hay cười, vẫn mong
mãi như là đóa hoa tươi. Hoa ở trong lòng luôn vẫn nở cho tôi, luôn thấy rất yêu đời. Ơi, người ấy em ơi rất tuyệt vời, là em đó cho anh đời. Để anh thi thố cùng thiên hạ, em đã vì anh suốt cả đời. Bài thơ Tóc Rối, tác giả viết: Tóc rối em ơi chẳng rối nhiều, nhưng anh muốn chải tóc người yêu. Bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thu Thủy. Chẳng rối nhiều, nhưng anh muốn chải tóc người yêu. Tay anh đã sẵn đây là lược, lược nhẹ tóc mềm lắm sợi. Gió vẫn còn bay tóc chừa êm, cho anh chạy nửa rất êm đềm. Suối đen mây nước màu nhũng nhớ, hương tỏa thơm nồng suối tóc. Đã ngồi êm như rất êm, cho anh chạy mài tóc đen mềm. Hương tình đến đổ như nồng thắm, anh khẽ hôn lên mài tóc mềm. Từ đồ xa nhau nhớ thật nhiều, nhìn màu mấy nước nhớ hương yêu. Những buổi chiều ta đi qua phố, chẳng dám nhìn ai mái tóc huyền. Lâu rồi tay nhớ lắm em ơi, lướt nhẹ mà sao thấy tuyệt vời. Nghe như hơi ấm vào trong ngực, và thấy như lòng nhẹ nhẹ rơi. Gió cũng mơn man đến, tưởng tóc ngày xưa vẫn bên anh. Anh nhìn mà
mây xám phương trời thẳm, thương nhớ em ơi mắt lệ tràn. Anh chẳng có gì gửi lại em khi anh rời khỏi thế gian này. Tiền tài không có, không danh vọng, chỉ mấy vần thơ gửi lại em. Bốn câu thơ mở đầu trong bài thơ gửi lại em. Bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Ngọc Quang. Anh chẳng có gì gửi lại em khi anh rời khỏi thế gian này. Tiền tài không có, không danh vọng, chỉ mấy vần thơ gửi lại em. Để tặng em, anh cố viết hay, viết hay em đọc để mê say. Mai này năm tháng anh xa vắng, em nhớ vần thơ, nhớ mây kia có phải đời tan rã cũng để cho đời chút bóng râm, rồi sẽ tan vào trong cát bụi. Anh còn để lại chút thanh âm, mây khói đời ta có khác gì, thời gian vẫn cứ mãi mau đi. Yêu thương anh muốn tình cho hết, để bớt đau buồn lúc biệt nở. Gửi lại cho em tình thắm nồng, tình còn thắm mãi ở trong thơ. Dù đời đã hết, tình chưa hết, anh vẫn bên em mỗi phút giờ. Bài thơ Tuổi nào cho ta với giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thùy Dương. Tuổi
tội nào mà lệ dễ rơi, dễ buồn dễ giận để rồi nhớ mong. Tội nào lòng cứ dối lòng yêu thương mà cứ như không chẳng để rồi lắm lúc ngỡ ngàng cho ta cứ tưởng như nàng chẳng thương, để rồi lại ngát hương yêu, để rồi nũng nịu yêu chiều mẹ say. Tuổi nào mà cứ e dè, tình trống như đà mặt e cúi đầu. Tuổi nào ta thấy như ta thương người hơn cả là ta thương mình. Tuổi nào tất cả vì tình, khi yêu chỉ biết ta mình chỉ hai. Tuổi nào nhìn là chiều bay, lá vàng rơi rụng thu nay đã về. Bâng khuâng lòng thầy nào tiếc xuân đi đà không về lòng mơ đau. Tuổi nào lòng dễ u sầu, trôi hương mà tuổi nào thương tiếc dáng hình, ước mình còn mãi như mình ngày xưa. Bình minh mau đến sẽ trưa, bóng vừa ngả đổ là mưa sĩ Phạm Thạch sẽ gửi đến quý vị và các bạn bài thơ Chỉ Mình Em. Sẽ chỉ là em đã vào trong trái tim anh đã ngăn rào. Em vào rồi sẽ không ai nữa, và chỉ mình em đủ ngọt ngào. Hứa với em yêu chỉ một người, dù bao năm tháng
chẳng sai lời. Dẫu là có lúc đời thay đổi, tình ở trong tim chẳng đổi rời. Hứa với em yêu chỉ có em, tình em anh đủ để em đều. Mai này cho dẫu em già sâu, cũng chỉ là em, chỉ mãi em. Anh biết là em chỉ có anh, cả đời em chỉ có thương anh. Sao anh có thể chia ai được, chỉ có em thôi anh đáp tình. Thế nhé em ơi, yêu trọn tình, tình mình rất đẹp buổi bình. Sẽ tròn tình đến ba sinh. Tóc xưa như nước như mây, nước như thác đổ, mây như màu trời. Hai câu thơ dễ thương trong bài Tóc xưa một. Bài thơ này qua sự trình bày của nghệ sĩ Thu Thủy. Nghe như tóc ấy mùi hương.
bài thơ Tóc Xưa Hai với sự trình bày của nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm. Tóc xưa em chải bao lần, ngày qua tháng lại cũng gần xuân qua, vẫn còn tha thướt mượt mà, vẫn còn mấy nước đậm đà màu xưa. Dẫu rằng tóc có chút thừa, nhưng trong em vẫn còn thừa đẹp xinh. Xuôi mây thả xuống rất tình, trong em như muội bình minh tuổi hồng. Nhớ xưa anh rất ước mong, ước tay được vuốt suối nồng anh mơ. Biết em cũng có lòng chờ, nhưng anh vẫn cứ ốm ở sợ em. Bồng bềnh tóc rất dịu êm, phất phơ theo gió êm đềm sang anh. Ngẩn ngơ anh hít hương chanh, tóc vờn qua mặt cho anh thêm tình. Hôn lên tóc rất thắm tình, xem như hai đứa nặng tình từ đây. Thế rồi hôn mãi tóc mây, thế rồi cứ mãi bàn tay chạy hoài. Tóc thề hai đứa trao tay, mình cùng nhau giữa bao ngày vẫn xanh. Xuân về mối độ em anh, ta cùng ngắm mãi tóc xanh ước thề. Tóc thề hai đứa trao tay, mình cùng nhau giữ bao ngày vẫn xanh. Xuân về mối độ em anh, ta cùng ngắm mãi tóc xanh ước thề. Em sinh như tuổi còn son, dù em đã có chồng con lâu rồi. Bài thơ Mặc Ai
với dòng diễn ngâm của nghệ sĩ Ngọc Quang. Có chồng con lâu rồi, em sinh trong dáng dạng ngời, tóc mây thả nửa, nụ cười như em sinh trong dáng thướt tha, mai này đến tuổi làm bà vẫn xinh, đôi ta tình rất thắm tình, tình vui nên mãi thấy mình vẫn xuân. Dù đời có phải gian truân, tháng ngày vất vả cũng đừng buồn chi, gian nan cũng chẳng làm gì, tâm vui lòng mới chẳng gì lo âu, lòng không vướng những âu sầu thì trong dáng vẻ dễ hầu tàn máu. Em ơi mình mãi có nhau và ta như vẫn buổi đầu chung vui, chẳng gì để phải ngậm ngùi, mặc ai thầm nghĩ để lùi tuổi xuân. Với em còn mãi nét xuân, xuân trong vóc dáng, xuân trong nụ cười. Mỗi ngày em vẫn vui tươi là xuân, vẫn mãi như cười cùng em, và anh cũng thấy nhẹ em vui anh mới cùng em vui đầy. Đêm thơ, thơ thần trốn vườn thơ, nhặt gió mây trời thả ước mơ. Gió ơi nhẹ nhẹ nghe không gió, mây cũng đừng tan kẻo rớt thơ. Bốn câu thơ mở đầu trong bài thơ Đêm thơ qua sự trình bày của nghệ sĩ Thùy Dương. Thần trốn vườn thơ, nhặt gió mây trời thả ước mơ. Gió ơi nhẹ nhẹ nghe không gió, mây cũng đừng tan kẹo rớt. Không
không gian im ắng lặng như tờ, cây cỏ như vừa xoay giấc mơ. Trăng đã lên rồi, còn mơ ảo hồn thơ như lạc giữa trăng. Vườn mấy khóm hoa tươi nở, chẳng có ánh dương cũng rạng ngời. Xuân đã đi rồi, hoa vẫn thắm dưới trăng, mặt ngọc lại càng tươi. Đừng nhé trời trăng buổi tối này, hàng cây đừng đỏ nhớ đừng lay, cho ta có được đêm huyền diệu thơ thần cùng trăng. Buổi tối mạnh hồn bay, trăng với hoa cùng lòng đắm say, và thơ như cùng vừa sao động đầy tiếng lòng ta gửi gió. Không nói. Bài thơ này qua sự trình bày của nghệ sĩ Phạm Thạch. Anh chưa ngọ vì lòng anh chưa biết, sờ ngõ rồi em biền biệt xa anh. Đã lắm lúc lòng anh như đình nói, nhưng ngập ngừng rồi anh lại hàm phanh. Em cũng biết tình là luôn hai mặt, được và không đối kháng lắm em ơi. Nếu nói ra mà chẳng được như lời thì buồn đứt ruột đau lòng em ơi. Bởi thế nên bao lần anh im lặng mãi là còn gặp được nhìn em và mãi được yêu, vì hơn là nói để rồi em đi mất. Em biết không, anh đình nói bao lần, yêu nhiều lắm mỗi ngày anh thường gọi, gọi tên em đến trăm bần nghìn lần, nói thương nhớ mình anh nghe thôi đó. Anh cũng định viết thơ tình trao em nữa, nhưng câu vụng về lời chẳng ra thơ.
thế là anh vẫn cứ mãi đợi chờ. Đời sẽ có một ngày em nói trước, có chết không một kẻ nhát như anh. Cho đến một ngày kia em hỏi thật, có yêu em không hãy nói cho rành. Có yêu em không hãy nói cho rành. Và như thế anh không còn giấu nữa. Nghệ sĩ Thu Thủy sẽ gửi đến quý vị và các bạn bài thơ Tình trong thơ hai. Hỏi lòng, lòng lại hỏi mình, rằng ta có phải đã tình lắm không? Hỏi thơ, thơ đã nói không, rằng thơ là thế ước mong của đời. Những là mơ ước ngất trời, cho tình đi đến tuyệt vời cõi yêu. Khi yêu chỉ biết yêu nhiều, trái tim mới biết ngàn điều vì yêu. Yêu cho hết cả chữ yêu, nhưng ta hãy chỉ yêu sâu một người. Đa tình yêu hết cả mười, chẳng còn giữ lại với người yêu ta. Chỉ là ta rất thiệt tha, với người cũng đã đầm đà cùng ta. Chẳng gì ta ngại với lời ra tiếng vào. Trăm năm tình thắm ngọt ngào, là niềm mơ ước dạt dào đời ta. Đã yêu là phải thiệt tha, đã tình là để đừng yêu chỉ nửa để rồi khô khan tẻ nhạt cho đời thấy đau. Trăm năm nào có mấy hồi, hãy yêu yêu hết yêu sâu. Rồi một tiếng thương, anh nói mà em vẫn như giường, ngẩn ngơ ngơ ngẩn không đáp lại. Anh thấy như lòng thêm vấn vương. Bài thơ Em Nợ Anh, bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Kim Luyên. Em nợ
một tiếng thương. Anh nói mà em vẫn như giường, ngẩn ngơ ngơ ngẩn không đáp lại. Anh thấy như lòng thêm vân vương. Sao em không đáp một lời thương, dù có hay không cũng tỏ tường. Để mỗi ngày anh như nỗi gót theo em đi khắp các con đường. Thế mà anh cố nói tiếng yêu, em lại nợ anh thêm rất nhiều. Mỗi chiều vắng lặng anh nhung nhớ, em nợ anh nhiều biết bao nhiêu. Và những thâu đêm lạnh ngập lòng, anh nhìn trăng lạnh ở bên sông. Ôi anh ao ước như trăng vầy, em cũng thích nhìn cũng nhớ mong. Em nợ anh thêm những suy tư, cứ tưởng là em sẽ cũng như anh, như thương nhớ từng giây phút rồi gửi thơ tình mấy trang thư. Những tưởng là em sẽ nợ buồn, đâu biết một ngày trời tươi đẹp cả vốn lẫn lời em trả luôn. Nói đi em, tha thiết những lời tình, lời của em làm lòng anh chết ngất. Bài thơ Em Hãy Nói qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thùy Dương. Không có lời yêu, tình như đã chết, phải được nghe mới thấu đến con tim. Lời đắm đuối đổ làm cho mê mệt khúc từ
tình, cho mắt cùng liếm. Nói đi em, tha thiết những lời tình, lời của em làm lòng anh chất ngất. Anh sẽ nghe và hồn như lạc mất, đã hòa vào trăm tiếng của lời yêu. Nói đi em, nói đi em, chan chứa những lời tình. Anh nhìn mắt nhìn môi em cùng nói, và lời em đang làm tim anh ngây ngất, cả không gian như chỉ có mình. Cả khi em nói bằng thơ hay nhạc, là tình em ẩn chứa ở bên trong, thì lòng anh cũng rung theo tiếng hát. Em biết không, máu cuộn ở trong lòng. Ta yêu nhau bằng tiếng lòng ơi, không âm thanh thì mắt mở làm duyên. Chỉ bấy nhiêu thôi như cùng hiểu liền, và đôi môi cười có khi cùng đủ. Nhưng nếu chỉ thế có khi nhầm lẫn, anh vội vàng dễ tưởng anh được yêu, để rồi anh lại cứ lao theo chiều, đến phút cuối mới thấy mình nhớ lận thận. Thế nên em phải nói và phải nói, có khi là một tiếng nhỏ mà anh nghe như đã được rất nhiều hơn tất cả ngàn lời em đã nói. Nhưng lời em nói phải là chân thật, nếu là không em đừng nói vẫn hơn, và tim anh sẽ vui rồi liềm dần và sẽ chết đầy. Hứa với em yêu anh mãi là tình anh sẽ mãi chẳng phôi pha, yêu thương càng lúc thêm nồng thắm, sẽ hết buồn phiền năm tháng qua. Bài thơ Hứa với em yêu qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm. Hứa với em yêu anh mãi là tình anh sẽ mãi chẳng phôi pha, yêu thương càng lúc thêm nồng thắm, sẽ hết buồn phiền
năm tháng qua. Hứa với em yêu tình ấm nồng, dẫu là xuân hạ hay vào đông, và thu vẫn thế, quanh năm thế, tình mãi khôn phai. Nghĩa vợ chồng, hứa với em yêu không cách xa, và mãi là ta sẽ trong ta. Mai này nếu có ngày xa cách, em vẫn trong lòng nhớ giết ra. Chỉ có em thôi mãi thắm tình, đi đâu em vẫn có bên mình. Em là tất cả anh yêu dấu, sẽ chẳng cho ai chia sẻ tình. Anh đã nhận em một đóa hồng, lòng anh đã hết nghĩ mênh mông. Đây đóa hồng tươi anh tặng lại hoa của lòng ta, hoa của lòng ta mãi thắm nồng. Đến đây xin khép lại những trang thơ với tựa đề Ghen của tác giả bác sĩ Lê Trọng Kim với sự tài trợ của cô Ni Trân Huynh. Xin tạm biệt quý vị và các bạn.